Xin mến chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh video clip giới thiệu sản phẩm của cửa hàng chuyên cần. Địa chỉ website bên mình là cửa hàng chuyên cần.com. Số điện thoại 0976 4500 89. Số thứ hai là 0902 759924. Mọi người lưu ý là cái số mình dùng Zalo là 0976 450089. Hôm nay mình sẽ tiếp tục giới thiệu với mọi người một cái lô máy cưa xích và bơm nước và máy cắt bê tông. Do nó không có nhiều không gian nên phía sau này mình chỉ để máy cưa thôi. Một lát mình sẽ quay những cái máy bơm nước, máy cắt bê tông mình để ở phía trước. Hôm nay mình quay lại lúc này là 6 giờ chiều nên nó hơi tối, không biết khách hàng giùm anh em thông cảm thì có nhìn giùm mình tí hơi màu. Rồi lô máy cưa xích này về thì nó có khoảng 99 cây, bao gồm cả máy cưa và máy cắt bê tông. Nó về lô thì nó có đủ cỡ hết. Mấy con máy này thì mình đang soạn ra phân loại theo cái nhóm Echo, có từ 3.500, 351, 361, 3.900, một con Echo 4.000. Do cưa nó về lô thì nó có đủ loại model hết. Có cưa mini, tay cụt, tay dài, có con đủ đồ, có con thiếu đồ, còn soạn hết. Tất nhiên là khi mà giao một máy cho khách hàng, bên mình sẽ kiểm tra, hoàn thiện và lắp đủ đồ cho nó hết. Như đây có một con Shindewa 381 đang bị hiểu mất cái boe. Máy là nguyên riêng hết nha anh em, mình chưa có rửa con nào nữa. Rồi bây giờ mình sẽ đi giới thiệu sơ một số mẫu. Đây hai cái mẫu Shindewa 355. Cái này thì giá bán mình đang bán trên website. Nói chung đồng giá với con Shindewa 350 là 3.8 triệu. Đây nó có hai con G, một con G375, một con G32, 33 gì đó. Còn con nắp đen đây này, G35. Con này là G35. Hai món này mình cũng có đăng trên bán website. Con này là G375, nếu máy hoàn chỉnh dọn nổ là giá 4 triệu. Còn đây con G35 nhỏ hơn tí. Rồi đây là mấy con G máy nằm 361, 365. Giá mình đang bán là 2.750 triệu. Trên website nó cũng có khá nhiều mẫu, anh em cứ vào địa chỉ website cửa hàng chuyên cần.com, gõ cái tên model máy rồi nó sẽ ra cái sản phẩm đó. Nếu không có thì quý khách và anh em vui lòng liên hệ trực tiếp với mình qua số điện thoại Zalo 0976 450089. Thôi thì mọi người nên nhắn tin bên cái Zalo mình dùng thường, còn nhắn tin bên Facebook hoặc là trong trang của cửa hàng ở bên Facebook thì mình ít có dùng mình đó, nên không có kiểm tra tin nhắn thường xuyên được. Ở đây nó có một con Shindewa 305, 355, số mẫu Tanaka nòng đứng. Thì đây cũng có một con Echo 3.500, 3.200. Thì giá của mấy con 3.200 Echo nòng đứng thì giá nó 1.9 triệu. 361 là 2.4 triệu, 361 nòng đứng. Còn 3.500 là giá nó 2.2 triệu, 3.900 là giá 2.8 triệu. Đây nhìn cho mấy mẫu này đây. Đây là 395, 3.900, 3901. Mấy con này thì nó đều đồng giá như nhau hết. Đây có một con Shindewa 350 còn đẹp. Rồi còn những cái mẫu cưa mini tay cụt tay dài này thì giá nó sẽ dao động thường trung bình từ 1.6 triệu tới 2 triệu tùy mẫu. Còn đây là Shingu 35, 351. Món này thì giá nó là 2.5 triệu. Nó có hai con cưa mini tay dài Makita 333 và 332.
quý khách hàng cũng thông cảm, có nhiều khách cứ thắc mắc là sao mà mình không có test nổ mà hoặc là báo giá chi tiết từng con, do số lượng nó nhiều quá không thể làm cùng lúc được. Quý khách hàng anh em cần test hoặc xem mẫu nào mình sẽ dọn tới con đó, dọn một con làm mẫu rồi báo giá chi tiết luôn. Anh em có thiện chí mua hàng thì cố gắng giúp mình liên hệ trực tiếp qua số điện thoại và Zalo. Còn đây những cái đầu máy các cọ Maru 26 Mitsu CL26 TB26 mình đang soạn cho khách, đang chờ chốt rồi. Những mẫu này thì nó cũng có giá trên website cửa hàng. Mọi người quan tâm thì vô lòng vào địa chỉ website tham khảo giá và chi tiết giúp mình nè. Các lô máy trong kho nó vẫn còn nhiều. Hôm nay mình mới sắp sơ lại hỏng dày cho nghỉ Tết nó lộn xộn quá. Máy các còi và máy cơ xích trong kho thì vẫn còn những cái đợt trước nhiều. Có G2K, Ryobi, Kawa THTG, Echo 260, Robin, Makita đủ hết. Còn đóng này những cái con ba lô nó có Echo 260, 315, rồi con 216, Kawasaki TF 2224, rất là nhiều. Quý khách hàng và anh em cứ liên hệ trực tiếp bên Zalo với mình sẽ báo giá chi tiết cụ thể và gửi cái hình ảnh của cái mẫu máy hiện tại cho mọi người xem. Nó sẽ chi tiết hơn là quay chung chung như vậy, chỉ quay để giới thiệu những cái lô máy vừa về thôi. Rồi bây giờ mình sẽ di chuyển ra ngoài trước để giới thiệu thêm với mọi người cái mẫu máy cắt bê tông và bơm nước. Rồi còn đây là cái clip mình sẽ quay tiếp tục của cái clip chiều hôm trước ha. Hôm trước nó hơi tối mình không có quay kịp. Ngoài trước này thì nó còn một cái số mẫu máy bơm nước mini và máy cắt bê tông, nó về chung với đợt máy cái lô máy cưa hôm trước. Cái này là những cái con ở tên 024, 026. Cái lô trước. Có bê tông thì nó có K650 Shindewa, mẫu này đề cao. Còn anh vẫn còn đang bán ở bên mấy cái website ở bên Nhật, còn trên eBay cũng có đang bán EC 7412. Cái bê tông này nó còn rất là đẹp luôn, cái inox này nó còn sáng tinh luôn, chưa có chùi rửa gì hết, nó đã mới chưa rồi. Giá như con này thì sẽ dao động khoảng từ 3 triệu tới 4 triệu tùy mẫu. Anh em quan tâm mẫu nào thì mình sẽ báo giá một đó. Bên đây thì nó có mất dịch rồi. Đây là mẫu Shindewa 7500. Bơm nước mini thì những cái mẫu này giao động từ 1 triệu 1 tới 1 triệu 4 tùy mẫu. Những cái mẫu bên sân trên này. Đây nó có một thằng này Shindewa 25 này. Rồi nó có Kawa TF22, thằng này Kawa TF33. Mẫu này là giá nó 1 triệu 8, con này máy lớn. Bơm nước Robin EC06 máy 2 tỳ. Đây có một con bơm Mitsu tên là 33, con này nó bị bể bên sân lớn. Đây có một con Robin 35 4 thì luôn. Đây hộ 35, con này tương đương với 1,5 triệu. Giá con này là nó là 2 triệu 4 rồi, nếu mà dọn đâu hoàn chỉnh. Cái này là do nó dính dơ mình chưa có rửa sạch này. Rồi nó có bơm Robin i28, bơm Mitsu GE 130.
này có bom đồ BNE 20 nhé, con này giá nó là 2 triệu rồi. Anh em quan tâm vô làm liên hệ qua số Zalo của mình là 0976 450089. Nhiều mẫu bom mình không có báo giá hết. Trong đây nó có 2 con bom Sendewa, Sendewa 3,5 người. Ở đây có một con bom Honda 4 ngựa này. Con bom Honda 4 ngựa này giá mình đang bán là 3 triệu. 3 triệu. Hôm trước có một con 231 rồi ông Quốc. Nó còn một con máy xăng 231 đẹp đó, nhưng mà giờ mình không biết là nó để ở đâu nữa. Tóm lại tổng quan tình hình lô máy về chứng rồi là nó có bao nhiêu đây ha. Và cái lô máy cưa quay chiều hôm trước. Rồi tới đây mình xin phép tạm dừng video clip nhé. Cảm ơn mọi người, cảm ơn anh em và quý khách hàng đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.